Xin chào, mình là Thạch Trang. Chào mọi người đến với vlog của tuần này. Trong tuần này mình sẽ đi Pháp mọi người ạ. Lý do của cái chuyến đi Pháp này đấy là không biết mọi người có biết không, nhưng mà mình có một cái kiểu như là mong muốn, một cái ước mơ của mình. Đấy là sau khi mà mình học xong thì mình sẽ không còn ràng buộc gì với kiểu bất cứ một cái địa điểm nào nữa. Thì mình sẽ có thể đi khắp các nơi ở trong châu Âu này và trên thế giới này, mình sống ở mỗi nơi một chút. Đấy, thế nên là mình muốn kiểu dần dần thử thách bản thân để kiểu như là xem là mình có thể thích nghi được một cái môi trường sống một cách nhanh không ấy. Đấy, thế nên là mình đã nghĩ ra một cái thử thách. Đấy là mình sẽ học một cái thứ tiếng bất kỳ. Sau đó thì mình sẽ đi đến một cái đất nước mà nói cái thứ tiếng đó. Thế xong rồi mình sẽ ở đấy một ngày và mình nói cái thứ tiếng của họ để xem là mình sống sót ra làm sao và xem mình có bị stress không các thứ. Cái thứ tiếng mà mình chọn lần này đấy là tiếng Pháp. Và mình biết là ở gần đây, không phải gần đây nhưng mà nghĩa là từ chỗ mình đi đến một cái thành phố tên là Strasbourg. Ở đó thì người ta nói tiếng Pháp, nghĩa là nó là kiểu cái biên giới giữa Đức và Pháp ấy. Thì ở đó người ta nói tiếng Pháp và nó cũng kiểu là nơi gần nhất mà mình có thể đến. Thế nên là chúng mình sẽ đi đến đó và thực hiện thử thách này. Một tuần vừa qua thì mặc dù là mình kiểu đi quay video, đi học các thứ các kiểu, nhưng mình vẫn rất là chăm chỉ. Mình học tiếng Pháp mỗi ngày mọi người ạ. Ngày nào mình cũng lôi ra, xong mình học từ mới, mình học câu mới, mình học thuộc, xong rồi kiểu mình luyện các thứ rất là chăm chỉ, intensive. Đố chị biết con ngựa là gì? Không sao tự nhiên biết mà. Le cheval. Tu es un cheval. Tu es un fille. Tôi là một cô gái. Còn tu es une femme là chị là một người đàn bà. Và mình đã học đến một cái level gọi là travel. Thế nên là mình nghĩ mình cũng kiểu qualified để có thể đi du lịch nói tiếng Pháp. Thế nên là chúng mình sang Pháp thôi. Let's go. That's just why I say I want to go back. We want to go back. I want to go back to the far, far away from home. Hello mọi người, mình đang ở trên Flixbus rồi nè. Đi cái Flixbus này tầm 3 tiếng và sẽ tới nơi rồi. Rất là ngắn thôi. Ở trên xe này thì không có ai cả, chỉ có bác lái xe và hai bọn mình. Bây giờ mình đang ngồi ôn tiếng Pháp tiếp để tí nữa để mình kiểu bật tiếng Pháp cho nó được chuyên nghiệp. Ok, tí nữa hẹn gặp lại ở Pháp nha. Mình đã tới rồi nè. Bây giờ sẽ đi mua một cái vé tàu xe gì đấy, xong rồi sẽ đi về hotel cất đồ. Xong rồi mình sẽ bắt đầu đi ra những nơi kiểu nhà hàng các thứ. Và mình sẽ cố gắng dùng những cái câu tiếng Pháp ít ỏi mình đã học được trong mấy ngày qua để nói tiếng Pháp với người Pháp ở đây. Ok, đi thôi. Ở đây tận 7 giờ chiều. Station, porte de l'hôpital. Mỗi lần đi nó sẽ kêu lên như thế hả? Hello mọi người, mình đã tới hotel. Đây là hotel của bọn mình, Le Bristol. Còn ở bên này là Hauptbahnhof, rất là gần Hauptbahnhof. Con đường thôi. Hello mọi người, room tour. Nhưng mà basically là mọi người đã nhìn thấy hết căn phòng rồi. Phòng này chỉ có thế này thôi. Đầu tiên là đây là cửa ra vào này. Xong rồi bước vào trong phòng thì chúng mình có một cái tivi, một cái bàn nước gì đó. Xong rồi bên này là có một cái giường to, có ghế bành ở đằng này, có ghế ở đằng kia và có hai cửa sổ. Hai cửa sổ này thì view. Và mình ở trên tầng 2 nên là cửa sổ cũng không cao lắm, nhìn ra Bahnhof. Đó, xuống với đường. Và cái thiết kế cửa sổ trông khá là xinh. Còn bên này thì ở đây là chúng mình có phòng vệ sinh này. Ở đây thì có bồn tắm. Và nói chung là cũng rất là thoáng mát, sạch sẽ. Bên này lại có một cái cửa sổ nữa. Đó là toàn bộ room tour. Cũng không có gì nhớ hết, nhưng mà chủ yếu là chúng mình sẽ đi ra ngoài đường đi chơi. Thế nên là phòng như này là rất đẹp rồi. Ok, bây giờ chúng mình sẽ fresh up một chút. Xong rồi thì sẽ đi ăn trưa. Mình quá đói rồi. Đi thôi.
Mọi người ơi, lại một lần nữa bọn mình đến đây vào lúc 2:30 chiều và tất cả các nhà hàng đều đã đóng cửa cho cái kiểu suất ăn buổi trưa rồi. Bây giờ chỉ có tầm 6 giờ chiều họ mới mở lại để ăn buổi tối thôi. Thế nên là bọn mình một là phải ăn McDonald's, hai là phải đi ra một cái quán cà phê. Xong rồi ở đấy kiểu có cái đồ ăn gì thì ăn cái đấy ấy. Chắc là mình ra quán cà phê, chứ ăn McDonald's thì hơi su. Đi thôi nào. Nhưng mà nắng đẹp rất đẹp. Đây là một cái phố. J'aime sentir la musique. Je peux sentir le jazz, ça me fait quelque chose. No, we finished, sorry. The next shop or the next shop you can eat. La musique classique c'est pour la tête. Le jazz c'est pour le corps. Excusez-moi, avez-vous un menu en anglais? C'est bon. It's okay? Jambalaya, burger poulet. Okay. Yeah. To drink, please. Yeah, and Tuesday. Okay. Cái này hiểu không? Mình hiểu ư? Thank you. Merci. Je voudrais payer. D'accord. Merci. La nourriture est si bonne. Merci. Voilà. Merci beaucoup. Out of Yay! Người ta không hiểu mình nói cái gì ấy. Kiểu mình rất là lo về cái phát âm của mình và từ các chữ kiểu nó không đúng ấy. Xong rồi người ta không hiểu mình đang nói cái gì. Thế nhưng mà người ta hiểu mình nói gì. Thế được rồi. Yay! Chính nó. Cứ đi dọc thôi. Cứ đi dọc cái này. I want grits and cheese with Hennessy and bacon, please. Don't play with me. I want grits and cheese with Hennessy and bacon, please. Don't play with me. I want grits and cheese with Hennessy. J'aimerais une éclair. Vanille. What do you want for drink? Do you have a café decaf? Hai nhỉ? Coi ai chụp. Hello mọi người, bọn mình đang trên đường đi vào trong trung tâm thì bọn mình dừng lại ở một quán cà phê tại vì quán này đẹp quá. Mình gọi một cái eclair và một cái mousse dâu tây. Merci. Ăn thử bánh ngọt ở Pháp nha. Ngon không? Hay ngọt? Ngon hả? Ngon lắm. Tuyệt, ngon tuyệt á. Ngon nhiều. Chất lượng ghê, chất lượng quá đi. Này không ngon. Không ngon á. Ngọt quá kìa. Excusez-moi, on se trouve des toilettes. C'est tout au fond. Ok, merci. Lại quên rồi. Comment je peux pour Alaya? Comment je peux pour Alaya? Excuse-moi. Không giống Tây Ba Lô. Thế á? Không, nhưng mà xinh. Nhìn em cười đấy. Tôi ngại lắm. Nhưng mà người ta xinh. Trời ơi. Excuse-moi. Comment je peux pour cathédrale? Cathédrale? Yeah. Alors, oula. Placeau. Je suis désolée, je suis pas d'ici. Je peux pas t'aider. Ok. Good luck. Enfin, bonne chance. Désolée. Chị không biết. Nhưng mà chị đẹp đi. Đẹp. Excuse-moi. Comment je peux pour cathédrale? La cathédrale, au bout de la rue, c'est la première à gauche. Turn the left. Ah, okay. Just there, you go right and then on the left. Yeah, okay. Thank you so The much. first street you have, it's on the left. Yeah, okay. Thank you. And by the way, I'm vlogging. Is it okay if your face is like a flash through the camera? Yeah, it's okay. Thank you.
Macaron. Bonjour. J'aimerais une coffret premium. I'm sorry, I'm trying to learn French. But just begin. Thank you. Which flavor? Ah, so you can choose one. Okay. Un chocolate, caramel, this one, the pink one, citron, macchiato, Earl Grey, and is this matcha or the green? If you like matcha, no, this is pistachio. Mình vừa mua cái vé để đi cái tàu này. Nó sẽ đi một vòng quanh cái khu trung tâm này hay sao ấy. Cái tàu nó như vậy. Mình sẽ lên chụp ảnh trước khi tàu chạy. Đi cơ. Tôi ghi âm được rồi nhé. Tôi đâu ạ? Nhưng mà không tớ không xin nhé. Ô nghĩ vô. Sau khi đi tham quan trung tâm xong thì bọn mình tìm một nhà hàng để ăn tối. Và bọn mình lại chọn một nhà hàng hải sản. Tại vì là mặc dù có đi đâu thì bọn mình cũng muốn ăn hảo. Bonjour. Une table pour 2 personnes, s'il vous plaît. J'aimerais les plateaux royaux et 2 beers. 2 beers? Yeah. Bonjour, bonjour. Merci. Ăn cho đỡ buồn. Để cho cái này. Tất cả đều rất buồn. Anh đi nỗi nhục này. Uống bia Đức xong rồi mọi người đi các nước khác trong châu Âu mọi người uống sẽ thấy bia rất nhạt. 60 oi một đĩa như thế này. Je voudrais payer. Merci. Yay! Thế là đã xong một ngày nói tiếng Pháp ở Pháp của mình rồi. Mình không biết là mình đã nói được nhiều chưa, kiểu quay lên cho mọi người xem ý. Nhưng mà mình thấy là hôm nay mình đã rất dũng cảm. Tại vì đây là lần đầu tiên mình học tiếng Pháp. Và mình mới chỉ nói được bập bẹ thôi, kiểu như là mình nói ra thì được ấy. Nhưng mà người ta trả lời mình đơ luôn. Thế nhưng mà mình thấy cũng rất là vui. Kiểu như là mọi người rất là tích cực khi mà kiểu mình cố gắng nói cái thứ tiếng này của họ ấy. Thì mọi người cũng rất là kiểu vui vẻ thôi, chứ không cảm thấy kiểu bị phiền khi mà mình cố gắng nói một thứ tiếng mình không hiểu. Thì ngày mai mình có thể thoải mái nói tiếng Đức được rồi. Ở đây hầu hết là đều nói 3 thứ tiếng, tiếng Anh, tiếng Đức và tiếng Pháp. Thế nên là mình biết 2 thứ tiếng kia nhưng mình lại chọn nói cái tiếng mà mình không biết nói. Thế nhưng mà rất là vui. Yay!
Hôm nay ăn hải sản cũng rất là ngon, thế nhưng mà mình cảm thấy hơi đói. Kiểu ý là ngán hải sản đấy nhưng mà vẫn cảm thấy đói. Thế nên là chúng mình sẽ đi tìm một cái gì đấy để ăn đêm. Đi thôi. Bọn mình sẽ vô cái sushi shop này để mua sushi về ăn. Đi thôi. Còn ít thế. Nhưng mà còn lux là mình thích rồi. Ăn lux nhé. Royal Cosmo? Yeah. 2 times. J'ai avoir du pâté de campagne. We didn't have it. We didn't have. No, yeah, it's out. Unstoppable highs, this on is forever. Long summer nights where I'm light like a feather, then fall to the ground like a coin down a well. For the rest of my life, I'll linger in hell. Hello mọi người, mình đã về lại hotel rồi đây. Thế là mình đã kết thúc một ngày nói tiếng Pháp. Không biết là nó có kiểu thành công không ấy, thế nhưng mà mình thấy rất là vui vì mình đã làm. Mọi người nghĩ là mình hay đi nước nọ nước kia xong rồi nói chuyện các thứ thì mình sẽ rất là tự tin. Thế nhưng mà khi mà kiểu sang một đất nước mới, xong rồi kiểu nói một cái thứ tiếng mà mình cũng không biết rõ lắm ấy, mà kiểu nói ra với người ta ấy, thì cũng là một cái challenge rất là lớn đối với mình. Mình không quay những cái đoạn đấy, nhưng mà kiểu mình cứ kiểu chần chừ mãi không thì chuối phải đẩy mình ra nói chuyện với người ta thì mình mới ra được ấy. Trước cái chuyến đi này ấy, thì mình không biết một chữ tiếng Pháp nào luôn. Mọi người xem từ đầu ấy là mình đã dành vài ngày để học tiếng Pháp, và kết quả thì mình thấy là cũng khá là ok. Là mình thấy cái app mà mình dùng để học tiếng Pháp ấy là cái app này, cái Duolingo này. Mà cái app này nó như kiểu là chơi game ấy mọi người. Nó có lên level này, nó có kiểu như là học từ mới kết hợp với hình ảnh, chứ không phải là từ mới 2 chấm xong rồi ý nghĩa. Ví dụ mình học con chó là Le Chien cái gì đấy garçon, thì nó sẽ có hình con chó, thì trong đầu mình cũng sẽ liên tưởng luôn, chứ mình sẽ không bị kiểu phải translate ấy. Có một cái fun fact đấy là Bill Gates cũng dùng cái app này để học tiếng. Thế nên là đây là một cái app kiểu rất là nổi tiếng ở các nước phương Tây luôn ấy. Có rất là nhiều những ngôn ngữ khác nhau, không chỉ có tiếng Pháp mà còn có tiếng Anh, tiếng Hoa, Spanish, French, German, Italian, bla bla bla, rất nhiều luôn. Mọi người mà kiểu muốn đi du lịch bất cứ nước nào thì cũng có thể học tiếng ở trên này để có thể kiểu nói những cái câu đơn giản khi mà mọi người đến cái nước đấy ấy, thì mình thấy cũng rất là hay. Và mình học không tốn một đồng nào nha mọi người. Cái này là app hoàn toàn miễn phí, thế nên là nếu mọi người thích thì mọi người cứ tải về dùng thử, chơi thử một vài ván đầu xem nó như thế nào. Thế học rất là vui và nhớ rất là nhanh. Mặc dù nhá, biết tiếng Anh thì đi đâu cũng nói chuyện các thứ giao tiếp được rồi, thế nhưng mà khi mà mình học cái tiếng bản địa của cái nước mà mình sẽ đến ấy thì nó vui hơn rất là nhiều. Cái người dân bản địa người ta react thứ với mình cũng thân thiện hơn, tại vì người ta thấy là mình đang rất là cố gắng học cái thứ tiếng của họ. Thế nên chắc khi về nhà thì mình vẫn sẽ tiếp tục học tiếp với cái app Duolingo này, cái tiếng Pháp này. Và mình nghĩ là mình sẽ học được. Lần sau mình sẽ nói được nhiều câu, các thứ trôi chảy hơn, kiểu đoạn hội thoại chẳng hạn, không chỉ là kiểu từng câu nhỏ nhỏ nữa. Thì đó là cảm nghĩ của mình sau một ngày thực hiện challenge này. Ngày mai thì nếu mà kiểu mình tự tin mình sẽ tiếp tục nói tiếng Pháp tiếp. Nhưng mà kiểu challenge chắc là kết thúc tại đây thôi, không có mình đi chơi mình hơi căng thẳng quá. Thì mình sẽ ngồi cày thêm một level nữa, tầm khoảng 10 phút thôi, xong rồi sẽ đi ngủ. Ok, chúc ngủ ngon, hẹn gặp lại vào sáng mai. Good morning mọi người, bọn mình vừa mới ăn sáng xong. Bây giờ mình lại vào đây ăn trưa. Mình tìm thấy một cửa hàng Vietnamese restaurant mà trông rất là đẹp ở đây. Tên là Imperial. Cùng đi vào xem đồ ăn có ngon không nhé, đi thôi. Hello mọi người, bọn mình đang ngồi ở trong quán Việt Nam. Mọi người có thể nghe tiếng nhạc. Cái quán này đẹp cực kỳ luôn ý. Nó thiết kế theo kiểu Huế, kiểu cung đình Huế các thứ ấy. Ở trên cái bức tường này là vẽ cái sơ đồ của cung đình Huế, kiểu từng cái chánh điện rồi các thứ ở đâu ấy, rất là hay luôn. Mình gọi gỏi gà và một cái chè trôi nước. Còn chị Chuối thì ăn phở gà đặc biệt.
mọi người, mình vừa mới ăn xong rồi đây. Lúc mà mình vừa mới bước vào, mình không quay để cho mọi người nha, mình vừa mới bước vào một cái thì chị ở đấy chị nhận ra mình luôn. Xong rồi chị bảo mình là ơ Thạch Trang đúng không, chị xem video của em 3 năm rồi. Thì mình kiểu rất là vui, kiểu tự nhiên lại gặp nhau ở đấy. Và thỉnh thoảng kiểu mình cũng hay gặp những người xem video của mình ở trên đường. Lúc mà mình ở những cái đất nước khác nhau ấy, mình không thể tin được là có những nhiều người xem video của mình ở nhiều nơi trên thế giới như thế. Chị chủ ở đấy cũng rất là đáng yêu nữa. Chị có một anh chồng Pháp và một em bé gái rất là xinh. Xong rồi hai vợ chồng anh chị giới thiệu cho bọn mình một cái nhà hàng để tối nay bọn mình ăn trước khi đi về, và một cái museum thì nữa bọn mình sẽ ghé. Và quan trọng là nhà hàng rất là đẹp và ăn rất là ngon. Thế nên là nếu mà mọi người có ghé Strasbourg thì nên tới cái nhà hàng đó. Mới mở được có 1 tháng thôi, thế nhưng mà mình thấy là khá là đông khách. Hôm nay thì sẽ chill thôi, xong thử thách rồi. Ok, đi thôi. Don't feel good enough to put up a fight. I hate when I'm still up to see the morning light. When everyone's on earth but I'm a satellite. But I can't climb, and I'm falling, am I landing on your mind? I've got my whole damn life but I'm still. Hello mọi người, bây giờ mình đang đi bộ lại cái tuyến đường mà hôm qua mình đi tàu qua ấy. Thì hiện tại mình đang ở Little French. Đây là một cái địa điểm rất là nổi tiếng ở Strasbourg, mà nếu mà mọi người tra Strasbourg ở trên Google ấy thì sẽ hiện ra hình ảnh của cái chỗ này. Thì mình sẽ đi dọc theo con sông này để đi qua hết tất cả các địa điểm của thành phố. Ok, đi thôi. Nhà cửa và hàng quán ở trong Little French thì rất là đẹp luôn. Mọi người bước vào thì sẽ cảm giác như là bước vào trong một câu chuyện cổ tích ý. Thế nhưng mà cái kiến trúc và các thứ nhà cửa ấy thì nó lai giữa Đức và Pháp. Nghĩa là nó vẫn kiểu hơi lạ lạ, nó vẫn vừa quen quen. Thế nên là mình thấy cũng khá thú vị. Bằng ấy nhỉ? Nó cột bên trong thôi. Những cái đấy là xe. Prochaine station, Pomme de Fer. Hello mọi người, mình đang trên bus đi về rồi đây. Cảm ơn mọi người vì đã đi cùng bọn mình trong chuyến này. Và nếu như mọi người đã xem đến tận giây phút này thì hãy comment cho mình một bông hoa để chúng mình nhận ra nhau, những người xem đến những giây phút cuối cùng của video. Và tình hình dịch dạo này thì cũng đã đỡ rồi, nên là nếu mọi người có định đi du lịch ở một đâu đó thì hãy nhớ tải Duolingo để học thử cái tiếng của cái đất nước đấy. Tại vì là tin mình đi, chắc chắn kiểu khi mọi người đi đến một đất nước mới và mọi người hiểu được một chút những gì người ta nói và nói được với người ta sẽ vui hơn rất là nhiều. Ok, cảm ơn mọi người rất nhiều. Và hẹn gặp lại mọi người vào video tuần sau nhé. Salut, à bientôt. Hello mọi người, bonus thêm đoạn này. Bọn mình về đến Darmstadt rồi và bọn mình đang ở Hauptbahnhof. Thì ở cái Bahnhof này có một cái cửa hàng Dunkin Donuts. Thế sau rồi mình đang đi qua thì kiểu lúc mà mình đang mệt quá, mình đang bị say xe, mình đứng ở đấy một lúc. Thế là cái bác bán Dunkin Donuts thì sao ấy, bác ấy đang kiểu dọn hàng để đi về ấy. Bác ấy đang đẩy cái xe ra, bác ấy kiểu bị vướng bọn mình. Thế là mình tránh ra cho bác ấy đi, xong bác ấy hỏi là có ăn không? Xong rồi mình kiểu bác ấy cho không ấy, kiểu cho miễn phí.
Mình chọn một cái sô-cô-la, mình kiểu cảm ơn nhé, tôi lấy một cái này. Xong rồi kiểu bác ấy hỏi là ô lấy nữa đi, lấy nữa. Xong bác ấy nhét cho mình 4 cái donut to đùng đầy sô-cô-la. Túi ở trong cửa hàng bánh mì để vào đây một túi đầy donut như này. Nghĩ là kiểu ôi bác ấy tốt thế, xong rồi đang kiểu mai có đồ ăn sáng rồi. Nhưng không, bác ấy quay lại với cái này mọi người. Trời đất, mình không biết làm gì với cái đống donut này nữa. Cho hàng xóm mà đi cho cả xóm mất. Em vui cuối ngày. Thế thôi, hết rồi. Bye bye, hết thật rồi.